Cách để thay đổi thông tin chủ cửa hàng ở trên TikTok Shop. Trước đây thì chúng ta không làm được điều đấy. Tuy nhiên sau ngày 6 tháng 1 năm 2025 TikTok đã cập nhật một cái tính năng mới. Đó là cho phép những cái chủ sở hữu cửa hàng được thay đổi cái thông tin pháp nhân ở trên cái TikTok Shop. Cụ thể các bạn sẽ được áp dụng cho những cái trường hợp như sau. Ví dụ như các bạn là cá nhân nhé, và các bạn muốn chuyển nhượng qua cho hộ kinh doanh hoặc là công ty khác, hoặc là các bạn là cái hộ kinh doanh hoặc là công ty muốn chuyển nhượng qua cho hộ kinh doanh hoặc là công ty khác, thì hai trường hợp này sẽ được hỗ trợ để có thể thay đổi thông tin chủ sở hữu gian hàng ở trên TikTok Shop các bạn nhé. Vậy thì quy trình thực hiện như thế nào và cách để thao tác thì bây giờ các bạn hãy nhìn, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chi tiết nhé. Đầu tiên thì các bạn cần phải tìm hiểu về quy trình để chúng ta thay đổi cái chủ sở hữu cửa hàng này. Thứ nhất là các bạn phải kiểm tra về cái tiêu chí đủ điều kiện. Ví dụ như là các bạn nhớ là cửa hàng của chúng ta phải là bình thường, tức là cửa hàng chúng ta không bị hủy kích hoạt, hoặc là chúng ta không trong cái giai đoạn đóng cửa hàng ha. Thì cái này hầu hết là các bạn đều có thể đáp ứng được rồi. Thứ hai nữa là gì? Không có yêu cầu rút tiền nào đang được xử lý ha. Trong trường hợp mà các bạn đang có số tiền lớn thì các bạn nên là cân nhắc giữa việc là chúng ta rút tiền đi, hoặc là chúng ta có thể thực hiện quy trình xong, sau đó chúng ta sẽ tiến hành rút tiền sau cũng được, nhưng mà các bạn phải cân nhắc cái này. Số 2 đó chính là về cái thông tin cũng như là giấy tờ bắt buộc. Ví dụ như trong trường hợp số 1 nhé, các bạn là cá nhân này, các bạn muốn chuyển sang là gì, hộ kinh doanh hoặc là doanh nghiệp ấy, thì các bạn thứ nhất là với cái chủ sở hữu hiện tại thì các bạn phải có một cái giấy tờ tùy thân, cụ thể ở đây là căn cước công dân ha. Vậy thì thứ hai nữa, chủ sở hữu mới chúng ta không cần phải có giấy tờ tùy thân. Nếu như các bạn là hộ kinh doanh hoặc là doanh nghiệp thì chúng ta sẽ có cái chứng nhận đăng ký kinh doanh, đúng chưa? Rồi chúng ta chuẩn bị cái này nhá. Đấy, các bạn nhớ này, nếu như các bạn là chủ shop cũ thì chúng ta cần phải nhìn vào cái cột chủ sở hữu hiện tại. Còn cái người mà chủ sở hữu mới chúng ta nhìn vào cột số 2 nha, tránh trường hợp mình nhầm. Và các bạn nhớ là chúng ta phải có một cái thỏa thuận chuyển giao quyền và nghĩa vụ. Thì cái này thì hiện tại là TikTok họ đã cho chúng ta cái mẫu rồi, thì chúng ta có thể tải về, sau đấy chúng ta sẽ tiến hành là photo ra, xong chúng ta là scan lại nha các bạn. Đây là một cái mẫu văn bản về cái thỏa thuận chuyển giao quyền sở hữu cửa hàng. Các bạn có thể download cái mẫu này, TikTok họ đã cho chúng ta một cái form rồi, các bạn cứ tải về và sau đó các bạn cập nhật. Nhớ là các bạn phải cập nhật đúng chính xác những cái thông tin, ví dụ như là mã cửa hàng này, tên cửa hàng này, rồi là giấy tờ của bên sở hữu cũng như là bên chuyển giao mới, vân vân. Thì các bạn nhớ là phải cập nhật chính xác đúng như ở trên cái giấy tờ tùy thân cũng như là giấy phép đăng ký kinh doanh, để cái giấy tờ của chúng ta sẽ được duyệt nhanh nhất các bạn nha. Sau khi các bạn đã chuẩn bị đủ những cái giấy tờ và tài liệu đó thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta thực hiện cái yêu cầu nhé. Bước đầu tiên thì các bạn sẽ mở TikTok Shop lên và các bạn sẽ click vào trong cái ô là biểu tượng logo của các bạn ấy, và các bạn sẽ ấn vào nút là tài khoản của tôi. Ở trong cái mục tài khoản của tôi này thì các bạn sẽ ấn vào nút là cài đặt tài khoản nha các bạn. Ở trong cái mục cài đặt tài khoản này các bạn sẽ truy cập vào cho mình cái mục là trung tâm chứng nhận. Lúc này thì các bạn sẽ tiến hành là có một cái nút phía bên dưới này là nó sẽ hiện là nếu bạn cần cập nhật quyền sở hữu cửa hàng của mình, hãy bắt đầu quy trình, thì các bạn bấm vào đây giúp mình nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ có những cái tiêu chí này, thì ví dụ như tiêu chí số 1, số 2 ok rồi thì các bạn sẽ tiến hành là thực hiện cái xác minh. Thì bây giờ các bạn sẽ bấm vào nút xác minh nhé. Thì lúc này nó sẽ yêu cầu chúng ta xác minh bằng email hoặc là số điện thoại, thì các bạn chỉ cần ấn vào gửi mã là được nha các bạn. Ở đây thì mình sẽ thực hiện xác minh qua email và mình sẽ tiến hành là dán mã vào. Sau khi các bạn đã xác minh cái mã một lần thông qua cái email hoặc là số điện thoại rồi, các bạn ấn vào nút tiếp theo nha. Ở đây thì các bạn sẽ tiến hành là thông tin cái chi tiết của chủ sở hữu hiện tại. Thì ở đây mình đang thực hiện cái hình thức là chuyển từ cái cá nhân thông qua là hộ kinh doanh thì các bạn sẽ tiến hành là cập nhật cái này nhé. Ở đây thì nó sẽ yêu cầu chúng ta úp cái mặt trước và mặt sau của căn cước công dân, và các bạn nhớ là chúng ta phải nhập đúng cái số căn cước công dân và thông tin để quy trình của chúng ta diễn ra nhanh nhất và được xét duyệt. Các bạn sẽ ấn vào nút tiếp theo giúp mình. Tiếp đến thì sẽ đến cái phần là thông tin chi tiết của chủ sở hữu mới. Trong trường hợp này thì sẽ có hai hình thức là hộ kinh doanh và doanh nghiệp. Thì ở đây mình đang chuyển qua hộ kinh doanh, thế nên là mình sẽ chọn là hộ kinh doanh nha các bạn. Tiếp đến này thì nó sẽ yêu cầu chúng ta sẽ cần phải cập nhật thông tin như sau: tải lên bản scan giấy chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh của bạn này. Chúng ta chỉ cần tải cái giấy phép kinh doanh thôi. Ở đây chúng ta không cần phải gửi căn cước công dân lên nha các bạn. Sau khi mà các bạn đã tiến hành là điền thông tin xong thì nó sẽ đến một cái phần là thông tin bổ sung, là thỏa thuận thay thế nghĩa vụ. Thì các bạn sẽ tiến hành là tải cái thỏa thuận của chúng ta lên nhá. Và cuối cùng thì các bạn sẽ tiến hành là ấn nút tiếp theo giúp mình nhé. Sau đó thì các bạn sẽ tiến hành là kiểm tra tổng thể lại về cái phần yêu cầu của chúng ta nữa. Và sau đó thì các bạn sẽ tiến hành là tích vào đây giúp mình này. Và các bạn sẽ tiến hành ấn nút gửi giúp mình. Khi các bạn đã tiến hành là khởi tạo cái yêu cầu thay đổi cái chủ sở hữu cửa hàng ở trên TikTok Shop, các bạn sẽ phải mất khoảng 15 ngày làm việc để chúng ta có thể là xem xét yêu cầu. Và các bạn nhớ nhé, trong quá trình chúng ta xem xét thì các bạn sẽ không thể thực hiện các hành động như là rút tiền và thay đổi hay là bổ sung thông tin. Nên là các bạn cân nhắc thật là kỹ trước khi mà chúng ta thay đổi cái chủ sở hữu cửa hàng ở trên nền tảng TikTok Shop. Và chúc các bạn thực hiện thành công. Các bạn nào có câu hỏi hãy comment bên dưới nha. Chào các bạn.